khi khi mà chính phủ bắt đầu lấy lại quyền hành từ chính trường và thương trường thì tôi khuyên các anh chị là nên giao lại những cái ghế mà thiên về xã hội cho những cái người vô sản, và những cái ghế thiên về chính trị và thiên về kinh tế nên giao lại cho những người tư bản, là dành cho cái trường phái tư bản của các anh chị là những cái nước đa đảng đó. Các anh chị nên làm theo kiểu đó. Thì tôi đã bảo với các anh chị luôn là chính phủ luôn giữ được cái sự công bằng giữa hai giới tư bản và vô sản. Chứ nếu mà chúng ta giao hết lại cho một cái giới nào đó thì sẽ không bao giờ giữ được sự cân bằng, sẽ ngay lập tức là nó sẽ gối loạn nội bộ liền. Tại vì ở những nước tư bản á, cái giới tư bản họ rất là mạnh, mà bây giờ các anh chị bó buộc họ ngay lập tức sẽ không bao giờ được. Họ sẽ chống đối các anh chị và họ sẽ lật đổ các anh chị. Họ có tiền mà, họ sẽ diện quân đội mau lắm. Các anh chị chưa hiểu được cái cuộc nội chiến đó đâu. Nó gọi là nó không phải là nội chiến mà là nó gọi là đấu tranh tư tưởng. Vì vậy ở một chính phủ mà muốn cho công bằng luôn là nên dùng cả hai giới. Thì ở Việt Nam tôi cũng đang xây dựng như vậy thôi. Tức là tôi vừa có những cái tổ riêng để mà làm việc riêng, có những ông phó thủ tướng riêng để mà làm việc riêng với giới tư bản, và có những cái người riêng mà làm việc riêng với những giới vô sản. Rồi thủ tướng là người quyết định, thủ tướng là người đưa ra những cái quyết định công bằng nhất trên xã hội, gọi là công bằng, có thể nói gọi là dung hòa lợi ích giữa hai giới vô sản và tư sản. Chứ nếu gọi là công bằng thì nó cũng không phải là công bằng đâu. Tại vì như bây giờ thì tôi bỏ ra 10.000 đầu tư, anh làm không mà anh đòi lấy hết 10.000 làm sao được. Anh phải chia lại cho tôi, và tôi phải lấy 6 phần, anh lấy 4 phần, tại vì tôi đầu tư. Anh làm mà làm sao mà anh có thể lấy hết cái phần lợi ích được. Vì vậy làm sao gọi là công bằng được. Cái đó là đâu phải gọi là công bằng, mà cái đó gọi là dung hòa lợi ích. Ở đây mình không xây dựng một mô hình công bằng như ông Các Mác, mà mình gọi là dung hòa lợi ích giữa hai giới vô sản và tư sản. Mà chính phủ phải là người nắm hết thì mới phân bổ được. Chứ nếu mà chính phủ không nắm hết, chính phủ vẫn còn mù mờ một cái gì đó và còn nương tựa vào giới tư bản, ở những cái nước tư bản, thì chính phủ sẽ không bao giờ phân bổ được. Tại vì giới tư bản họ kèm chính phủ, họ đè chính phủ, thì làm sao mà chính phủ có thể mà phân bổ được. Chính phủ sẽ không bao giờ làm được cái chuyện đó. Chỉ khi nào các anh chị cổ phần, các anh chị nắm hết rồi đó, các anh chị nắm lại quyền lực trên thương trường rồi, là những cái nhà đại tư bản họ dùng, họ có giàu cái nào giàu đi chăng nữa thì họ cũng không bao giờ qua mặt được chính phủ. Và họ muốn cái gì họ phải bàn với chính phủ, rồi chính phủ mới bàn với giới vô sản. Làm như vậy có được không? Thì như vậy là mình mới dung hòa lợi ích đôi bên, thì mới ra thành lực, hoặc giả là ký thành một cái văn bản gì đó, ban hành ra một cái gì đó. Chứ nếu mà các anh chị ngã về cái giới tư sản không là nó sẽ trở về cái mô hình cũ là chủ nghĩa tư bản. Còn nếu mà các anh chị ngã về cái giới vô sản không thì là nó sẽ ngã về cái mô hình cũ là của chủ nghĩa cộng sản. Vì sao mà lại không đưa những người vô sản vô trong những cái trường phái kinh tế, mà lại chỉ đưa họ ở cái xã hội thôi? Tại vì họ ở ngoài xã hội họ mới hiểu được những người vô sản. Còn trường phái kinh tế là hãy nên để cho những người tư bản họ làm. Với cái nết kinh doanh bạo phát bạo tàn của họ đó, họ sẽ có những chiến lược rất là hay. Họ đưa những chiến lược đó, xã hội không chấp nhận đâu, chính phủ không chấp nhận đâu, giới tư vô sản không bao giờ chấp nhận. Nhưng mà có thể gọi là lấy từ cái chiến lược đó nó mới nảy nở ra một cái chiến lược gọi là dung hòa được cái lợi ích của giới vô sản. Mà nếu không có những cái chiến lược bạo phát bạo tàn đó, thì kinh tế không bao giờ phát triển. Vì vậy kinh tế nên giao lại cho giới tư bản là đúng. Làm như vậy là quá chính xác. Thì ở những nước tư bản đó thì nên chọn là hai đảng thôi, một đảng Cộng hòa và một đảng xã hội. Như vậy là rất là ok. Và đảng xã hội chỉ nên là quan tâm tới xã hội thôi, không quan tâm đến những thứ khác, quan tâm tới lợi ích của giới vô sản. Còn đảng Cộng hòa là họ đưa ra những chiến lược để phát triển kinh tế, phát triển đất nước, rồi hai cái nó dung hòa với nhau. Thì chính phủ ở đó là chính phủ là người đứng chính giữa, mà chính phủ phải xây làm sao để ra được những cái chiến lược gọi là công bằng với hai bên,
hai bên người ta hài lòng với cái đó. Chứ nếu mà mình đứng chính giữa mà mình xử sự không đàng hoàng thì bất kỳ một bên nào nó cũng có thể lật đổ chính phủ ngay lập tức, hoặc là nội chiến, hoặc là chiến tranh thương trường. Mà khi mà các anh chị đã tổ chức khởi nghiệp cho giới vô sản rồi đó, họ sẽ bắt đầu chuyển dịch dần dần lên giới tư bản. Thì cũng chưa biết là cái cục diện đó và cái loại tư sản biến thể thì tôi chưa có gọi là cái khái niệm cụ thể. Có lẽ là qua ngày mai tôi sẽ nói tới cái vấn đề tư sản biến thể, là những cái người vô sản mà khi được đầu tư họ trở thành tư bản, họ sẽ ra như thế nào, họ có chấp nhận những cái người tư bản đang có hay không, họ có hòa đồng với những người đó hay không, hay là họ lại tiếp tục quay về với cái giới vô sản để mà họ móc nối, để mà họ chống lại những cái người tư bản cũ. Và cái đó là nó cũng có thể gọi là xảy ra một cái cuộc chiến tranh nếu mà mình không có nhận định cụ thể. Vậy tôi ở đây là tôi viết trước, nên tôi cũng phải nói rõ những cái tình huống ra cho các anh chị biết, chứ để khi mà thực hiện rồi là nó còn nhiều cái nó gút mắt nữa. Còn ví dụ tư sản biến thể đó là ngày mai tôi suy nghĩ xong thì tôi sẽ nói cho các anh chị biết. Còn bây giờ thì các anh chị chủ yếu là nghiên cứu cái phần là chính phủ lấy lại cái quyền điều hành từ chính trường, thương trường. Bất kỳ một quốc gia nào cũng phải đi vô con đường đó thôi. Tại vì chỉ có con đường đó mới mở cửa được, chỉ có con đường đó mới có thể gọi là chính phủ mới có thể gọi là nắm được hết tất cả, quản lý được hết. Ở những quốc gia nghèo nếu mà không đi con đường đó thì mở cửa bằng cái cách nào? Không có cách nào khác, chỉ có cái cách đó mới mở cửa được. Mà nếu mở cửa lên rồi, phát triển lên rồi thì lúc đó nó lại chằng chéo với nhau, nó không thể nào xảy ra chiến tranh được. Chứ đâu phải như hồi ngày xưa mình đi xâm lược thuộc địa rồi mình mạnh lên rồi mình đánh lộn, sẽ không bao giờ có chuyện đó. Khi mà mình mở cửa, những cái nước tư bản họ đầu tư vô, vì cho dù mình có giàu mạnh lên cỡ nào thì họ cũng có chân kinh tế trong đó, họ chằng chéo với nhau, làm sao mà đánh nhau được. Không bao giờ có chiến tranh đâu. Từ khi mở cửa là sẽ không bao giờ có chiến tranh. Và áp dụng theo cái mô hình này là tất cả các quốc gia đều có thể mở cửa. Và nếu mà mở cửa rồi thì cơ hội làm ăn cho thế giới tư bản vô số kể. Đó là cái cơ hội làm giàu cho các anh chị. Tôi cũng biết là các anh chị có rất là nhiều tiền và các anh chị đã sẵn sàng làm từ rất là lâu rồi. Các anh chị đang chờ cái nguyên lý này thôi. Và bây giờ các anh chị đã thâu lại cái quyền lực rồi luôn rồi. Tôi cũng biết cái đó. Và các anh chị thâu rồi, các anh chị nên nhớ là vẫn còn hai giới vô sản và tư sản, vẫn phải xử sự làm sao mà dung hòa được cái lợi ích đó, chứ không thể nào mà xử sự phiến diện theo một bên được. Tại vì nếu mà làm như vậy, các anh chị sẽ tổn hại gọi là cái nội lực của các anh chị, và các anh chị sẽ không bao giờ phát triển được, sẽ không mạnh được. Tại vì đấu đá nội bộ thì làm sao mạnh được, trừ khi nào các anh chị thâu lại rồi. Thâu thì dễ rồi đó, nhưng mà tới hồi các anh chị ra những cái quyết sách thì làm sao mà có thể mà dung hòa hai bên được. Tại vì giới vô sản họ cũng theo chính trị của các anh chị, họ cũng ngồi trong đó, giới tư bản cũng ngồi trong đó, đòi hỏi cái người tổng thống đó, cái người đó là phải có những quyết sách gọi là dung hòa hai bên. Và nếu mà làm được cái chuyện đó thì tôi bảo đảm là cái đất nước các anh chị là gọi là đúng là dân minh chủ nghĩa xã hội, là như vậy. Rồi, chúc các anh chị thành công. Ngày mai tôi sẽ nói về vấn đề tư sản biến thể.